Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Long Lăng Phong đã truyền lại Thiên Long Võ Hoàng cho Tần Trần một phần để đội ơn vì đã cứu mạng hắn từ tay chấp pháp điện, còn lại là do tổ tiên của hắn đã dốc sức hơn nghìn năm nghiên cứu mà vẫn không thu hoạch được gì, ngược lại tự sát họa vào thân. Sau đó, Tần Trần quay trở về cùng nhóm người Trác Thanh Phong để tiếp tục lên đường. Nhìn thấy vẻ mặt nghiêm trọng của hắn, bọn họ tự biết chuyện đã xảy ra như thế nào. Lúc này, cách xa đám người Tần Trần hàng ngàn dặm là đội quân của Xích Luyện Tiên Tử, bọn chúng vội vàng cung kính Hồng Trần, thống lĩnh đại nhân. Cô ta vẻ mặt lạnh lùng nói, Xích Luyện, bản hoàng còn có chuyện quan trọng cần xử lý, tạm thời không thể đến. Ngươi lập tức thông báo cho Phiêu Miểu Cung, phối hợp chấp pháp điện, phong tỏa các thế lực lớn ở lân cận, điều tra nghiêm ngặt các kẻ lạ mặt, nhất định phải đem hai người lúc nãy đến cho bản hoàng. Xích Luyện Tiên Tử cúi đầu đáp, thống lĩnh đại nhân yên tâm, thuộc hạ nhất định sẽ tìm được hai người đó đem đến, để bọn hắn biết được hậu quả khi đắc tội chấp pháp điện. Đây là một sự sỉ nhục rất lớn, nếu không khôi phục được tôn nghiêm của Phiêu Miểu Cung, Xích Luyện sẽ phải gánh chịu hậu quả của mình. Thấy thế, Hồng Trần nói, được, vậy ta chờ tin tốt của ngươi. Nếu cần, ta có thể ra lệnh cho các thế lực lớn ở Bắc Thiên Vực. Ta muốn nhìn xem thế giới này có còn là thế giới Phiêu Miểu Cung ta hay không. Lời nói vừa dứt, thân hình ả biến mất trong hư vô, bọn người Xích Luyện bắt đầu làm nhiệm vụ của mình. Về phía Tần Trần, hắn nhìn ở xa thấy hơn nghìn tên cường giả tự đánh lẫn nhau, cũng may phát hiện kịp thời để cho bọn người Trác Thanh Phong chạy đi trước. Sau đó một tháng, Tần Trần cùng bọn họ đã đến một đại thành ở Bắc Thiên Vực. Ở đây, bất kỳ thế lực cấp đế nào cũng đều có một võ đế cường tráng ngồi chỉ huy. Trong những năm qua, khả năng phòng thủ của toàn thành không ngừng được nâng cao, khiến nó trở nên bất khả xâm phạm. Một là để uy hiếp người khác, hai là phòng ngừa bị các thế lực cấp hoàng đế khác tấn công. Khi đám người Tần Trần tiến vào Yêu Kiếm Thành, không biết đã có chuyện gì xảy ra mà có một đội ngũ đã xếp hàng ở đây có khi nửa ngày vẫn chưa vào được. Nam Cung Ly thấy vậy kinh ngạc liền nói, ở đây có quá nhiều người, không biết phải mất bao lâu thì mới vào được. Đúng lúc này, một thanh âm cười đùa truyền đến, một thiếu niên trẻ đi tới bên cạnh đám người Tần Trần, như quen thuộc hỏi, mấy vị cũng đến đây để thử vận khí ở Yêu Kiếm Thành à? Người thanh niên này mới 20 tuổi, nhưng tu vi kỳ thực đã đạt đến cấp 7, hơn nữa còn chính là một vị vua trẻ. U Thiên Tuyết nghe được ngạc nhiên hỏi, thử vận khí gì cơ? Thanh niên kia tiếp tục nói, huynh đệ, tất cả mọi người là người biết chuyện, ngươi dám nói các ngươi không phải tới để đoạt yêu kiếm truyền thừa sao? Lúc này, Tần Trần nhíu mày thắc mắc, yêu kiếm truyền thừa. Sau đó, thanh niên kia thấy bọn họ như vẻ không biết thật, hắn ngạc nhiên, không, ta cảm thấy các ngươi còn trẻ, tu vi cũng không yếu, không phải là tới chiếm yêu kiếm truyền thừa à? Lúc này, có thêm mấy người đã đạt tới võ vương cấp 7 đi tới vẻ mặt khinh thường và nói, làm sao bảo bối đó có thể để đám người các ngươi lấy đi? Cũng là bởi vì những kẻ này không biết từ đâu chạy tới, cho nên mỗi ngày đều có nhiều như vậy, lãng phí thời gian của các vị. Đúng vậy, những kẻ này có lẽ đều là võ vương thế lực thấp, bọn họ không quan tâm đến đức hạnh của mình. Đến đây là hết tập 385 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.